Chào mọi người. Bây giờ là khoảng hơn 12 giờ trưa tí xíu. Hôm nay là một ngày rất là trọng đại đối với Nghĩa. Anh đi, anh nhớ quê nhà, nhớ canh rau muống, nhớ cà dầm tương. Rau muống mọc ở bờ mương, nhà tôi trên núi, nên tôi trồng vườn khoai lang. Chào mọi người. Bây giờ là khoảng hơn 12 giờ trưa tí xíu. Hôm nay là một ngày rất là trọng đại đối với Nghĩa. Mọi người biết tại sao không? Bởi vì hôm nay Nghĩa sẽ đi thu hoạch khoai lang. Trước khi nhổ hết mấy cái đám khoai lang này mọi người, thì Nghĩa sẽ cắt một số cái đọt khoai lang để vô làm rau ăn. Tại vì khoai lang nó rất là bổ nha mọi người. Bây giờ nhổ hết thì cũng uổng lắm, nhưng mà thôi, mùa đông tới rồi cho nên phải nhổ, chứ không thì nó bị frost tới đó thì nó cũng chết nên thôi bây giờ cắt bớt. Anh đẹp trai ơi, anh có thấy em đẹp trai không? Trời đất ơi, cứu tôi. Tôi á, thì tôi không có xài sâu nha mọi người. Con nông dân mà, quen với mấy cái con đó rồi. Nhưng mà cứ nghĩ tới cái cảnh mà đang dọn như thế này, mà lỡ vô tình cái tay bóp trúng con sâu, mập ú ù, xanh lè xanh lét. Cái nó nhe, miệng nó cười, nó giờ mình chắc trời đất ơi, chắc xỉu quá hả trời. Mà lúc trồng nó là chắc khoảng 20 gốc hay gì đó. Mình nằm trong một cái luống, một luống rau thôi, dài chắc khoảng chừng 2 mét. Mà nó bò tràn lan ra hết trơn luôn. Bây giờ qua trời đất dây đó thì nhổ thôi, kéo dữ lắm luôn, mới bứt được mấy gốc đó, chứ thôi là nó cứ nằm đóng nó hoài luôn. Rồi cái đám rau lan đó nó nằm ở đó là cũng hơn chắc khoảng 6 tháng á. Trồng đầu từ hồi tháng 9 tới giờ là cuối tháng 4 mới nhổ lên. Thì cái đám lan này đó, nó là nhà của rất là nhiều côn trùng, con này con kia rồi. Bây giờ thì phá nó ra thì mấy con này nó bị mất nhà mất cửa, nhưng mà thấy cũng tội nghiệp mà thôi. Cái đám lan là do mình trồng mà, cho nên bây giờ là mình là người quyết định. Tụi nó ở ké thì giờ tụi nó phải dọn nhà đi chỗ khác. Rồi nhớ đó là nhiều củ dữ chưa? Rồi hôm nay trọng đại dữ không? Tôi buồn hết sức là buồn rồi mọi người. Đào hì hục cả buổi luôn, gần cả tiếng đồng hồ á, được có bao nhiêu củ đây nè. Trồng 6 tháng trời nha, nó cho mình nhiêu củ ấy nè, ghét chưa? Còn phía sau nè, một đống luôn, một đống lá luôn đó, toàn lá là lá không đó. Buồn quá buồn, một vụ mùa thất thu. Buồn thiệt là buồn. Để ngồi suy nghĩ coi tại sao mà khoai năm nay lại thất mùa vậy. Thì nó có hai lý do. Lý do thứ nhất á, là khi mà Nghĩa trồng ở bên khu đất bên đây nè, là khu đất mới, thì năm rồi chưa có trồng khoai trồng gì hết á, cho nên là năm nay khoai nó cho ra củ rất là bự, cái gì nè đó. Mà mỗi một gốc nó chỉ cho có một củ một mọi người, mắc cười chưa? Tại vì đất nó cũng hơi cạn á, bên dưới là đất sét, bên trên nó phủ một lớp phân hữu cơ đó, cho nên là nó chỉ ăn được cái phần đó thôi. Rồi nó hút những chất dinh dưỡng để tạo ra cái củ, có lẽ là không có đủ dinh dưỡng cho nên chỉ ra một củ duy nhất thôi. Còn cái khu đất phía bên đây nè, thì năm rồi là Nghĩa cũng trồng khoai lang chỗ này. Thì Nghĩa nghĩ là chỉ cần cải tạo đất tí xíu, ví dụ như là thêm phân, rồi tưới nước rồi này kia nọ đó, nó thường xuyên thì nó sẽ ra được củ to. Nhưng mà không mọi người, lá không mọi người, trời ơi, lá xanh mơn mởn luôn á, nhìn mà phát ham luôn. Nghĩa là Nghĩa hái ăn cái lá không biết bao nhiêu lần rồi đó, mà cuối cùng đào lên thì không có củ, mỗi gốc nó cho được con củ củ ba lết như này đó. Thậm chí còn tệ hại hơn nữa chứ không phải là được vậy đâu. Ví dụ như là củ ba lớn vậy nè, nó chịu nổi không? Cho nên bài học kinh nghiệm rút ra là chỗ nào mà trồng khoai lang rồi thì năm sau sẽ không trồng lại nữa, trồng cái khác, cải tạo đất để cho nó có thời gian hồi phục rồi mình mới trồng lại khoai lang. Sáng nay tiếp tục công việc. Bây giờ Nghĩa sẽ
cắt cái đám khoai lang này ra để bỏ vô trong cái thùng làm rác. Sau đây không có bươi đất nha, đi chơi đi, đi chơi đi. Đi chơi đi, đây đi chơi đi, đi chơi đi. Tới nè nè nè, đây. Rồi, chắc khỏi làm gì đâu, tới giờ phục vụ hai con hoàng thượng rồi. Anh đi chơi đi, đi chơi đi, đi chơi đi. Thôi đi chơi đi, đi chơi đi. Bắt công chuyện rồi. Hai đứa đi chơi đi. Mọi người có thấy cái gì đây không? Đây là bụi sả của tôi đó. Cái bụi này nó trồng được 2 năm rồi nha mọi người. Mùa đông năm rồi là nó đã thành công sống sót đấy. Hôm nay tôi hái một vài tép sả đem vô để nấu cà ri gà. Ê cây sả, cho tôi xin vài nhánh nha. Lúc đi siêu thị á, thì Nghĩa suy nghĩ là Nghĩa sẽ mua nguyên một con gà để đem về. Nhưng cuối cùng ngồi suy nghĩ kỹ lại, không được. Mua nguyên con về rồi ai chặt kiểu nào. Nhà thì dao nhỏ nhỏ không à, cho nên là chắc là chặt không có được. Thì Nghĩa mới thấy có 2 cái lựa chọn, hoặc là mua đùi gà hoặc là mua cánh gà. Và đùi gà thì nhớ mới ăn đây, cho nên bây giờ tôi quyết định là mua cánh gà. Tại vì cánh gà thì mình có thể cắt ra cái phần bên trên đó, cái phần mà có hơi nhiều thịt tí á, để nấu cà ri. Còn cái phần còn lại thì ít thịt hơn thì sẽ để giữa tuần đó thì mình sẽ làm món cánh gà chiên nước mắm cũng được. Đó, vậy là nó sẽ thuận tiện cho cái việc nấu nướng trong cả tuần này. Bây giờ thì Nghĩa sẽ sơ chế các loại nguyên liệu để nấu cà ri gà. Mọi người theo dõi Nghĩa nha.
Đây là cái củ khoai hôm trước mà Nghĩa đào ngoài vườn đó mọi người. Đó, hai củ bự nhất nè. Hình như nó là khoai lang tím đó. Lúc mà Nghĩa mua cái dây khoai lang về Nghĩa trồng, tức là đi ra ngoài cái shop Á đó, người ta có bán mấy cái đọt lan mọi người. Nghĩa mua mấy đọt lan nên về trồng thì Nghĩa cũng không biết nó sẽ ra cái củ gì. Mà thường thường thì mấy cái đọt lan mà người ta bán trong shop Á là mấy cái cây dây lan siêu đọt hay gì đó, người ta kêu vậy đó. Mấy cây lan siêu đọt là chủ yếu để người ta làm rau ăn thôi. Mình cái củ với cái kiểu là phụ thôi. Thì cũng không biết nó là củ gì nữa. Mà đây thì ra là củ tím nè. Thấy nhìn cũng hấp dẫn lắm. Nghĩa sẽ nấu cà ri gà cho nên là Nghĩa cũng đi ra ngoài shop á, mua thêm khoai lang màu đỏ, khoai lang bí. Vậy nhìn cho cái màu sắc nó đẹp một tí xíu. Bây giờ thì Nghĩa bắt đầu là còn khoai lang. Rồi Nghĩa cũng sẽ sáng tạo thêm tí xíu là bỏ thêm cái bí này vô trong cái nồi cà ri gà, xem cái này sao.
Trong lúc chờ cho gà nó mềm đó mọi người, thì Nghĩa cũng tranh thủ gọt vỏ mấy cái củ cà rốt nè, rồi sắc sợi, rồi cũng làm tương tự vậy cho khoai lang. Thì Nghĩa sẽ làm món trứng chiên với lại rau củ. Ở đây không có rau mà thôi, trứng chiên với củ củ cà rốt với củ khoai lang, ăn coi nó làm sao. Thì nghĩ là nó cũng sẽ kết hợp cũng ngon, tại vì Nghĩa thấy mà khi mình làm bánh xèo đó thì người ta có thể thay thế như củ sắn này, có thể thay thế bằng củ khoai lang cũng được đó. Thì Nghĩa nghĩ là nó cũng tương tự vậy thôi, cứ tưởng tượng là làm ra cái món đó nó ra làm sao. Gà nó đã mềm rồi đó mọi người, cho nên Nghĩa nếm lại xem coi nó vừa với khẩu vị chưa. Nghĩa là dân miền Tây cho nên là ăn ngọt cũng dữ lắm. Người miền Tây thì ăn ngọt nhiều cho nên người ta rất là ngọt ngào ha. Nói chuyện cũng dễ nghe. Mình nghĩ vậy. Còn nếu các bạn nghe cái giọng của mình, bạn có cảm thấy nó dễ nghe không thì các bạn nha. Sau khi bỏ thêm vài muỗng đường thì Nghĩa thấy là cái khẩu vị nó cũng vừa ăn rồi. Bây giờ thì Nghĩa bắt đầu bỏ khoai lang vào. Thì khoai lang thì nó sẽ mất thời gian hơn, cho nó lâu chín, cho Nghĩa bỏ vào trước. Đợi cho nó chín rồi xong thì mới bỏ cái bí đỏ vô, tại bí đỏ thì nó mau chín lắm mọi người đó. Chứ nếu bỏ vô một lượt rồi đợi khoai lang nó chín là bí đỏ nó bị rụt hết. Đậy nắp lại để cho khoai nó mau chín ha. Khi thấy khoai nó chín rồi á, thì bắt đầu là Nghĩa chuẩn bị, Nghĩa sẽ đổ thêm cái nước cốt dừa vào. Tại vì nếu mà chúng ta đổ nước cốt dừa sớm quá thì khi nấu á, thì nó sẽ bị chuyển thành dầu á, nó bị khét bay mùi dầu á, không có ngon nữa. Cho nên khi nấu cà ri đó, hoặc là những cái món gì đó mà có nước cốt dừa đó, thì nước cốt dừa sẽ bỏ vào sau cùng. Đó, bây giờ thì cái nồi cà ri đã ra hình ra dạng rồi đó. Nhìn cái màu thôi là phát mê rồi đúng không? Còn bây giờ thì Nghĩa chuyển sang làm món trứng chiên. Món này chắc ai cũng biết rồi đúng không? Thì cứ đập trứng ra thôi, xong rồi thì đánh lên cho nó hơi tan ra, lòng đỏ tan ra. Xong rồi thì nếu cần thì thêm gia vị vào. Đó, xong rồi cái đổ vào chiên là xong. Đó, thì bỏ cái hành tây vào trước cho nó thơm, xong rồi tới bỏ khoai lang vào, xào qua xào lại cho nó chín trước. Tại vì khoai lang thì nó khó chín hơn là cà rốt đó. Xong rồi thì khi mà khoai lang chín rồi thì nghĩa là đổ cà rốt vào, là tiếp tục đảo qua đảo lại, rồi nêm gia vị. Nêm thấy vừa ăn rồi thì đổ trứng vào. Để trứng nó không có bị khét thì chúng ta sẽ vặn nhỏ lửa xuống. Rồi để cho trứng nó chín đều á, thì chúng ta sẽ lấy một cái nắp vung đó đậy lại cho vài phút. Rồi sau đó chúng ta sẽ lật qua mặt bên kia. Vậy là xong. Khoai và bí có vẻ nó đã chín mềm rồi, thì có lẽ là cái nồi cà ri nó cũng đã sẵn sàng rồi đó. Tại Nghĩa bỏ thêm một số hành tây cắt theo cái kiểu mà muối cao đó, rồi trộn qua một cái là xong, tắt lửa dọn xuống. Hôm nay Nghĩa sẽ ăn cà ri gà với lại bánh mì. Nhìn cái bánh mì cạnh nó dài thòn dài thượt luôn á, dài như trái bầu á. Nghĩa sẽ cắt nó ra, xong rồi Nghĩa sẽ bỏ vô trong cái nồi chiên không dầu đó, nướng khoảng chừng 2-3 phút để cho nó giòn lại.
Hôm nay thì mình sẽ không có ăn cơm một mình, mà mình có kêu hai đứa nhóc ở trong nhà của mình nó xuống ăn cơm chung. Đó. Hai anh em này là anh em sinh đôi nha, tên Khoa hết. Nhà mình có duyên với mấy bạn sinh đôi lắm. Đó giờ thì cũng có nhiều bạn sinh viên ở trọ trong nhà của Nghĩa rồi. Và có tới 3 cặp sinh đôi luôn mọi người. Đó là một cái sự trùng hợp mà Nghĩa không cho rằng nó là còn ngẫu nhiên đâu. Nó là cái duyên đó. Tại vì khi mà Nghĩa mua cái nhà này thì cái chủ cũ đó, nhà này họ cũng có một cặp sinh đôi nữa. Cho nên cái nhà này có vẻ như là rất là hợp phong thủy với các cặp sinh đôi hay sao á. Trời vẫn còn u ám và vẫn còn có mưa lâm râm. Thế thôi, giờ cũng chẳng làm gì. Ngày Chủ nhật mà. Dành hết trọn vẹn một ngày Chủ nhật để làm những gì mình thích đi. Còn dư củ khoai lang thôi, Nghĩa quyết định là bây giờ làm chiên bánh khoai lang. Món này thì đơn giản, dễ làm. Chắc ai cũng biết cách làm hết rồi. Đối với Nghĩa thì cái món ăn này rất là quen thuộc. Tại vì nó là một trong những cái món ăn thời thơ ấu của Nghĩa. Ở nhà dưới quê thì hồi xưa cũng không có cái gì để mà ăn hết á. Cho nên là thường thì má cũng hay cải thiện bữa ăn bằng cách là lâu lâu thì bày ra những cái món ăn chơi á, kiểu mà thay vì chỉ ăn cơm 2 bữa thì giờ có thêm một cái bữa ăn phụ, giống như kiểu là chiên bánh khoai nè, hoặc là làm những cái món bánh mà nói chung là cũng từ gạo hoặc là khoai lúa ra thôi, chứ không có cái gì thêm nữa hết á. Nhưng mà khi còn nhỏ thì những cái món ăn này nó ngon và nó cứ theo mình, cái hương vị đó, nó cứ theo mình hoài. Nghĩa một cái chảo mới mọi người, đẹp không? Này làm vũ khí cũng được ha. Cái này mới mua về nên có Nghĩa có đọc trên mạng đó, thì người ta nói là chảo mà dùng để chiên á, cái mới mua về á, thì nên đổ nước vô nấu đun sôi lên, rồi sau đó bỏ đi, rồi sau đó sẽ tiếp tục là bắt cái chảo lên bếp, đổ dầu vào, đun nó sôi lên hết á, xong rồi là cái chảo giống như kiểu nó bị thấm dầu á, rồi xong rồi sau này là chiên sẽ không có bị dính nữa. Nhưng mà cái này người ta nói là chảo chống dính rồi, nhưng mà cứ làm coi nó làm sao. Cái chảo này sẽ sử dụng duy nhất dùng để chiên đó, hoặc là xào. Củ khoai lang cắt ra thành khoanh nhìn đẹp kia chưa, giống như là một cái bông hoa vậy đó. Vậy là xong món bánh khoai lang chiên của tôi. Đây, khoai lang về. Còn cái này là khoai lang tím. Khoai lang tím nhà tôi trồng đó mọi người. Ăn rất là ngon nha. Giòn, ngọt, có vị bùi của khoai lang. Ăn đồ chiên xào nhiều thì sẽ bị nóng mọi người, cho nên giờ phải uống cái gì nước lô hội nhà Đam đó. Để trung hòa lại. Không biết trung hòa nổi không, thấy đường quá trời đường không biết sao nữa. Đó là cách mình đã tận hưởng ngày hôm nay. Thế còn bạn đã làm gì? Nếu bạn thích video này, hãy cho Nghĩa một like và subscribe kênh của Nghĩa nha. Cảm ơn mọi người.